Mikhail Thao, một trong những kỳ thủ cờ vua vĩ đại nhất. Một đại phù thủy đã hóa phép dung chuyển giới cờ vua. Vua cờ vĩ đại thứ 8 trong lịch sử cờ vua thế giới. Và cũng là vua cờ trẻ tuổi nhất trong năm 1960. Trong hành trình chinh phục cờ vua đỉnh cao, Mikhail Thao đã trải qua nhiều giai đoạn phát triển và không ngừng hoàn thiện bản thân. Ở trong video này, tôi sẽ tường thuật về hai ván đấu kinh điển của Mikhail Thao. Hai trận đấu này theo cá nhân tôi đã tác động rất lớn trong sự nghiệp của Mikhail Thao và tạo nên tên tuổi lẫy lừng trong giới cờ vua. Để hiểu rõ tài năng của ông, chúng ta hãy quay về những năm tháng tuổi thơ, thời điểm cậu bé Misa đã bộc lộ tư duy chiến thuật khác thường, cùng với niềm đam mê mãnh liệt với cờ vua. Đặc biệt quan trọng nhất đó là chiêm ngưỡng ván đấu đặc sắc giữa Mikhail Thao và kiện tướng cờ vua Zhatmy Khonmov. Ván đấu được biết đến với tên gọi ở Star Ibon hay một ngôi sao ra đời. Đây là ván đấu được ghi nhận đầu tiên của Thao năm 1949 trong một buổi đấu đồng loạt lớn tại nước Latvia giữa Mikhail Thao với kỳ thủ nổi tiếng Zhatmy Khonmov. Khi ấy Misa chỉ mới 13 tuổi, nhưng tài năng của cậu bé ấy thật đáng nể. Trong thế cờ này, hai bên quyết định mở màn bằng khai cuộc semi-slab defense, Bovidnik variation. Trắng đẩy tốt lên OE4 nhằm mở đường cho tượng phát triển quân và mở đường cho vua nhập thành, đồng thời đe dọa đẩy tốt bắc mã đen đang bị ghim. Đen không sờ, liền đẩy tốt OB7 xuống OB5 tạo thành cấu trúc tốt vững chắc. Trắng dâng tốt phát động tấn công vào mã đen. Đen đáp trả bằng nước đẩy tốt lên OH6 đe dọa bắt tượng. Tượng trắng chiến với mã, tốt đen ăn lại, tốt trắng áp sát thành vua đen. Đen chủ động ghim mã như thầy cờ vua dày. Tượng trắng mở đường cho vua nhập thành. Đen giờ mới đớp tốt, trắng nhập thành. Tượng đen đổi mã trắng. Mặc dù nước phát triển tượng mới ổn hơn, mã đen phát triển. Tốt trắng cột A được đẩy lên nhằm phá cấu trúc tốt đen cánh hậu. Tượng đen lên OB7, kiểm soát đường chéo lớn, chĩa thẳng vào thành vua trắng. Mặc dù nước nhập thành theo máy tính phân tích là nước đi tốt nhất, nhưng theo suy nghĩ chiến thuật của Mikhail Thao, lý do cậu không nhập thành là vì để mở đường cho xe đen tấn công vào thành vua trắng và quyết định để vua đen ở ô giữa cho an toàn. Trắng lập tức chiếm quyền kiểm soát trung tâm vì có tốt bảo kê. Đen lập tức cắt đứt sự bành trướng đó bằng việc đổi mã. Trắng đẩy tượng lên OF3 làm đối trọng với tượng đen, ngăn đen đẩy tốt mở đường cho tượng. Xe đen tóm lấy cơ hội kiểm soát cột mở D, đồng thời uy hiếp hậu trắng. Trắng chạy hậu sang OC2 né đòn. Xe đen áp sát thành của vua và dọa thí xe đổi tượng để mở toang thành vua trắng. Trắng đã khá chủ quan mà vẫn đẩy tốt tấn công. Ngay lập tức, đen đáp trả vào sai lầm ấy và có một nước đi thiên tài mà tôi vẫn hay thường làm. Trắng chấp nhận mất tượng và ăn tốt đen cột A để đe dọa tượng, đồng thời gây sức ép cho vua đen đang tơ hơ thiếu bảo vệ. Đen ăn tốt nhằm cắt đứt mối đe dọa, đồng thời bảo vệ tượng đen không có đường chạy, và sau đó không kiềm chế được sự tham lam, trắng đã mắc sai lầm nghiêm trọng khi ăn xe của đen và phải trả giá bằng sự đe dọa chiếu hết không thể cứu vãn. Đến nước 21, để tránh bị chiếu hết sấp mặt, kiện tướng Zhatmy Khonmov khi đó đã đầu hàng với cậu bé Misa, làm mọi người bất ngờ và nổi tiếng với biệt danh ở Star Ibon hay một ngôi sao ra đời. Qua ván cờ, dù không phải ở một giải đấu chính thức, ta vẫn thấy Mikhail Thao đã đưa ra một nước đi thiên tài, báo hiệu hành trình của một tài năng trẻ được mở ra. Được rồi, chúng ta hãy quay lại vào năm 1960, giải vô địch cờ vua thế giới đã diễn ra vô cùng sôi nổi. Đó là trận đấu giữa đương kim vua cờ thế giới Mikhail Bovidnik và đối thủ của ông chính là kỳ thủ trẻ Mikhail Thao. Giải đấu diễn ra từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 7 tháng 5 năm 1960 tại Moscow theo thể thức 24 ván cờ tiêu chuẩn. Khi đó, Bovidnik đã thống trị cờ vua thế giới nhiều năm, còn Thao mới 23 tuổi nổi lên với lối chơi tấn công đầy sáng tạo và táo bạo. Để đảm bảo thời lượng video phù hợp, tôi sẽ tập trung tường thuật những nước đi nổi bật và nổi tiếng trong ván đấu Game 6 giữa Mikhail Thao với đại kiện tướng đương kim vua cờ Bovidnik trong trận đấu tranh ngôi vô địch năm 1960. Ở trận này, cả hai bên đen và trắng lấy thành khai cuộc King Indian Defense, Fianchetto Variation. Đen đẩy hậu lên OB6, dự định cuộc tấn công về phía cánh hậu của trắng. Trắng đẩy tốt lên OD5 phát động tấn công. Đen lấy tốt cột C ăn lại, trắng không nhân nhượng ăn lại, tạo thành cấu trúc tốt trung tâm vững chắc. Đen tung mã lên OC5, kiểm soát vùng ô chiến lược, phối hợp song mã cùng uy hiếp tốt, buộc trắng phải đưa xe bảo vệ. Trắng bình tĩnh đưa mã về OE1 với mục đích dùng tượng trắng kết hợp cùng mã phòng thủ tại cứ điểm E4, đồng thời đẩy mã trắng sang cánh hậu phòng thủ. Đen phát triển tượng lên OD7. Như vậy chúng ta nhận thấy mục đích rất rõ ràng của đen đó là muốn kiểm soát vùng trung tâm, kết hợp đột phá cánh hậu. Trắng đã thấy xu hướng của đen, tiếp tục đẩy mã lên OD3 gạ đổi nhằm phá thế kiểm soát. Đen đổi luôn, hậu trắng ăn lại, nắm vững ưu thế trung tâm. Xe đen xung trận, chiếm lĩnh cột MC, chuẩn bị dồn quân tấn công cánh hậu. Trắng qua xe B1, mục đích giữ tốt cột B để tượng có thể phát triển. Mã đen nhảy lên OH5, đen đang giữ tính công và thủ khi có cơ hội, tượng trắng tấn công hậu đen. Đen lên hậu B4, vẫn giữ nguyên sức ép vào tốt B2 và mã C3. Trắng lùi hậu về OE2, đây là một nước chờ, vừa phòng thủ, vừa có thể tấn công. Đen đẩy xe lên OC4, gây thêm sức ép cho tốt trắng E4 chiến lược. Trắng đưa xe qua cột C, làm đối trọng với xe đen, mang tính phòng thủ.
đen chồng xe tạo thêm sức mạnh đột phá cột MC, gây sức ép lên mã trắng, tạo ra thế cờ tấn công cực mạnh của đen. Vua trắng chạy sát mép cột H, vừa phòng thủ, vừa tránh đen, đội quân kiểm soát hàng một. Có thể thấy trong ván đấu này, đen có ưu thế tấn công cực mạnh với nhiều khả năng tùy biến. Trong khi đó, trắng cũng không kém cạnh khi có một công sự phòng thủ, cho thấy sự chững chạc, kinh nghiệm và thận trọng của vua cờ Bovidnik. Sau 18 nước đi chuẩn bị của cả hai bên, cuộc tàn sát đã bắt đầu. Đen phát động tấn công bằng nước gạ đổi tốt, trắng ăn lại, tượng đen ăn tốt, chiếm vị trí đẹp và tấn công xe trắng. Trắng chạy xe, tốt trắng cột B vẫn yên tâm vì có hậu bảo vệ. Đó chính là lý do hậu lui về E2 ngay từ đầu, đề phòng cho đợt tấn công diễn ra bây giờ. Đến lúc này, trong giây phút căng thẳng của cả hai bên, phù thủy Mikhail thao bật chế độ xuất quỷ nhập thần, thi triển phép thuật thí mã đen F4. Nước đi đã tạo ra con đĩa trắng trong thắng trận thi đấu. Khán giả kinh ngạc reo hò, họ phấn khích đến mức đưa trọng tài cho dừng thi đấu và chuyển sang một cách yên tĩnh hơn. Nước thí mã này của Mikhail Thao đã làm nên tên tuổi và đẳng cấp trong sự nghiệp của ông. Bên cạnh đó, nước đi này còn nổi tiếng bởi không chỉ mang tính chiến thuật cờ vua, mà nó còn là đòn đánh tâm lý cực căng nhắm vào Bovidnik. Theo ghi nhận không chính thức, Bovidnik đã phải tốn khoảng 1 tiếng đồng hồ chỉ để đối phó với nước thí mã vô tiền khoáng hậu này. Nước đi tuyệt vời này mặc dù máy tính phân tích đó là nước đi không chuẩn, nhưng nếu xét theo thời kỳ đó, đó lại là nước đi thiên tài. Bởi lẽ nếu không xét tính chiến thuật, đó vẫn là sức ép tâm lý cực lớn cho các đối thủ sừng sỏ, làm cho họ rối và tốn rất nhiều thời gian. Nếu Bovidnik bình tĩnh hơn, có thể vua cờ vẫn có khả năng xoay chuyển. Sau khoảng 1 tiếng, Bovidnik đáp trả: "Ông thí quân thì tôi ăn thôi." Đen ăn lại tốt dọa bắt tượng. Trắng vẫn còn dư chấn pha thí mã của đen, nên sai lầm lui tượng về OD2, tránh tốt đen nhưng vô tình che mất đường hậu trắng bảo vệ tốt B2. Nếu trắng chủ động đẩy tốt dọa bắt hậu, buộc hậu đen chảy, tượng trắng bắt tốt đen A7, đen vẫn chưa làm được gì, và tất nhiên trắng vẫn ngang cơ, một hậu đấu 2 xe. Trở lại ván cờ, vì tinh thần đang cao trào, đen vội vã ăn tốt, và đó là một nước đi sai lầm. Bởi vì có nước khác tốt hơn, đó là đen đẩy tượng lên OE5, dọa đẩy tốt chiếu bắt chết hậu trắng. Trắng chỉ có nước đó là đẩy tốt OF2 lên F3 phòng thủ. Khi đó hậu đen ăn lại con tốt đen chiến lược B2, nhằm phá nát cấu trúc tốt cánh hậu của trắng cũng chưa muộn. Trắng qua xe kích hậu đen phải chạy, đen không sợ và cũng không thèm bắt xe, mà thực hiện nước đi khiêu khích tấn công đôi hậu và tượng trắng, đầy sức ép tấn công. Đến nước 25, trước sức ép chiến thuật lẫn tâm lý, đồng thời là thời gian cạn dần, đương kim vua cờ đã sơ suất mắc sai lầm vô cùng nghiêm trọng, đó là ăn hậu đen trước. Nước đi này đã cố tình khiến mã bị ghim và nguy cơ bị bắt chết, đồng thời tạo cho Mikhail Thao một con tốt cực mạnh, tiến đến phong cấp chỉ bằng một bước chân. Chớp lấy vận may, tốt đen đấp hậu thơm phức và chuẩn bị chuyển giới. Nhận thấy sai lầm của mình, trắng chỉ còn cách đưa xe phòng thủ cho mã, đen đua xe tấn công tượng, trắng bị động đưa tượng về OF1 phòng thủ. Diễn biến tiếp theo là cuộc oanh tạc của đen phá phòng tuyến của trắng. Các nước đi tiếp theo của hai bên đi khá chuẩn nên không có điểm đặc biệt, nên tôi sẽ đi qua nhanh đoạn này nhé. Đến nước 40, vua trắng tuyệt vọng bảo vệ mã và vừa tuyệt vọng tấn công xe đen. Đen dùng tượng chiếu vua trắng, đồng thời bảo vệ gián tiếp xe đen. Vua trắng chạy, vua đen ung dung du ngoạn trung tâm bàn cờ để né sự tấn công của xe trắng. Mã trắng vùng vẫy chạy lên OG3 để thoát khỏi sự truy sát của tượng và xe đen, đồng thời nắm hy vọng bảo vệ tượng bị nghía phía sau. Đen dập tắt hy vọng ấy bằng nước bắt mã, và sau đó là pha xử lý tàn cuộc tiếp theo của cả hai bên. Đến nước 47, trắng bất lực chiếu đen một cái và sau đó đương kim vua cờ Bovidnik đành bắt tay đầu hàng. Tổng kết lại, qua cả hai ván đấu của Mikhail Tan, chúng ta nhận ra rằng việc kiểm soát lòng tham ăn quân của bản thân là vô cùng quan trọng. Khi thấy đối thủ cho ăn quân, hãy dừng lại xác định xem đối thủ giăng bẫy hay chỉ là nước đi của những tay bé tập chơi. Đồng thời, giữ bình tĩnh trong mọi tình huống của ván cờ, dù là phấn khích khi ăn quân hay run rẩy khi bị đối thủ bón hành. Đồng hồ còn chảy, đối thủ chưa bắt tay hòa hay đầu hàng thì chưa xong đâu. Ngoài ra, tâm lý chơi cờ cũng là một nghệ thuật thú vị, đáng để chúng ta học hỏi và hỗ trợ cho chúng ta đạt chiến thắng dễ dàng hơn. Như vậy, trong trận game 6, Bovidnik đầu hàng và Mikhail Thao đã ăn trọn một điểm. Dù mới ở ván thứ 6, nhưng Mikhail Thao đã giành ưu thế tạm thời cao hơn so với đương kim vua cờ Bovidnik. Trong 21 ván đấu tranh ngôi vua cờ năm 1960, mỗi ván đấu đều là những bức tranh nghệ thuật khác nhau, tạo sức hút rất lớn với người hâm mộ cờ vua. Ván đấu game 6 ngày 26 tháng 3 năm 1960 tại nhà hát kịch Pushkin, Moscow, đó là một trong các chiến thắng quan trọng của vua cờ Mikhail Thao và cũng là ván đấu nổi tiếng nhất về đòn tâm lý của ông trong sự nghiệp cờ vua của mình. Mỗi ván đấu của cả hai vua cờ đều là những bức tranh nghệ thuật khác nhau, tạo sức hút rất lớn với người hâm mộ cờ vua. Nếu có điều kiện, tôi sẽ giới thiệu các ván đấu xuất sắc cho các bạn vào những clip sau. Bây giờ clip đã khá dài. Chào tạm biệt các bạn, chúc các bạn may mắn. Hẹn gặp lại trong các chuyên mục tường thuật ván cờ khác nhé.